Bạn đang tìm loại băng dính bảo ôn vừa chắc chắn vừa bền bỉ. Đây chính là sản phẩm mà bạn cần. Băng dính đen 3W của Prodetech, sản phẩm chuyên dụng cho cách nhiệt cao su xốp trong hệ thống nhiệt lạnh. Cấu tạo màng nhựa PVC màu đen dẻo dai chống ẩm kết hợp lớp keo acrylic siêu bám dính. Ngoài ra, còn có màu ghi xám đáp ứng nhu cầu của khách hàng. Băng dính được sản xuất với hai quy cách phổ biến, bản rộng 5 cm và 7,5 cm. Vì sao nên chọn băng dính 3W của Prodetech? Thứ nhất, chất lượng cao cấp, độ bám dính vượt trội, chịu được môi trường khắc nghiệt. Thứ hai, công nghệ hiện đại, đạt tiêu chuẩn quốc tế. Thứ ba, ứng dụng đa dạng nhờ khả năng cách nhiệt, cách âm, chống ẩm và bảo vệ mối nối, đặc biệt trong hệ thống HVAC, điện lạnh và công trình xây dựng. Thứ tư, dễ dàng sử dụng và thân thiện môi trường. 3W giải pháp băng dính bảo ôn bền chắc, an toàn và hiệu quả.